Costa Rica, tọa lạc tại Trung Mỹ, là một quốc gia với đa dạng địa lý và môi trường tự nhiên phong phú. Nước này giữa hai đại dương lớn, Thái Bình Dương và biển Caribe, mang lại cho Costa Rica một bờ biển dài với các bãi biển tuyệt vời. Quốc kỳ Costa Rica là một lá cờ chữ nhật có 5 sọc ngang với ba màu xanh, trắng, đỏ. Thiết kế được lấy cảm hứng từ cuộc cách mạng Pháp. Trong đó, màu xanh đậm tượng trưng cho bầu trời, chủ nghĩa lý tưởng, cơ hội và sự kiên trì. Các sọc trắng tượng trưng cho hòa bình, trí tuệ và hạnh phúc. Màu đỏ tượng trưng cho máu đổ của các liệt sĩ bảo vệ đất nước, cũng như sự ấm áp và hào phóng của người dân Costa Rica.